Quy mô kinh tế Việt Nam đã vượt Thái Lan nhưng người dân có giàu hơn hay không? Câu chuyện về kinh tế này thì dễ gây tranh cãi lắm. Con số mới nhất cho thấy GDP theo sức mua tương đương của Việt Nam năm 2025 vào khoảng 1.885 tỷ đô la Mỹ, trong khi Thái Lan khoảng 1.881 tỷ đô la Mỹ, chênh nhau chỉ khoảng 4 tỷ đô la Mỹ, tức là cực kỳ sát sao. Nhưng chính khoảng cách nhỏ này lại mang ý nghĩa rất lớn. Lần đầu tiên trong nhiều năm, Việt Nam đã chạm tới và vượt qua Thái Lan nếu xét theo quy mô tổng thể của nền kinh tế. Nhưng vấn đề là, con số đó có phản ánh đúng cuộc sống của từng người dân hay không? Người Việt Nam có cảm thấy mình giàu hơn Thái Lan chưa? Hay nói đơn giản, vượt trên giấy tờ rồi, nhưng trong đời sống thực tế thì đã vượt chưa? Trước hết cần phải hiểu về bản chất của con số này. Hãy bắt đầu từ khái niệm sức mua tương đương. Đây là cách đo quy mô kinh tế không dựa hoàn toàn vào tỷ giá đô la Mỹ, mà dựa vào việc tiền đó mua được bao nhiêu hàng hóa và dịch vụ trong nước. Nó kiểu rất đời thường cho dễ hình dung như thế này. Nếu bạn cầm 100.000 đồng ở Hà Nội, bạn có thể ăn một bữa rất ổn, kèm thêm nước hoặc kèm thêm một số đồ khác. Nhưng nếu mang số tiền tương đương sang Bangkok, bạn sẽ thấy mọi thứ đắt hơn rõ rệt, có khi chỉ đủ ăn nhẹ. Nghĩa là cùng một lượng tiền, sức mua ở Việt Nam cao hơn, và khi quy đổi theo kiểu này, nền kinh tế của Việt Nam được định giá cao hơn khi tính theo đô la Mỹ thông thường. Đây chính là lý do khiến GDP theo sức mua tương đương của Việt Nam tăng rất nhanh, bởi vì chi phí sinh hoạt của chúng ta thấp hơn nên sức mua nội địa, sức mua ở Việt Nam được đánh giá cao hơn. Điều này không sai, nhưng nó cũng không có nghĩa là người dân thực sự cầm nhiều tiền hơn ở trong tay. Nó chỉ có nghĩa là với số tiền hiện có, người dân mua được nhiều thứ hơn ở trong nước so với đi ra Thái Lan mà mua. Đây là một điểm cực kỳ quan trọng, sức mua tương đương phản ánh khả năng tiêu dùng trong nước chứ không phản ánh trực tiếp độ giàu có khi so với thế giới. Chúng ta cần phải hiểu rõ con số này. Và khi tính về độ giàu có, sự sung túc của người dân thì người ta hay dùng một chỉ số, đó là thu nhập bình quân đầu người. Cái con số này thì Việt Nam chưa bằng được Thái Lan. Bởi vì Việt Nam có khoảng 100 triệu dân, trong khi Thái Lan chỉ khoảng 70 triệu dân. Nghĩa là Việt Nam đông hơn khoảng 30 triệu dân. 30 triệu dân thì tương đương với cả dân số của một quốc gia tầm trung. Cái sự chênh lệch 30 triệu dân này là tương đối rõ ràng. Ví dụ như là Malaysia cũng chỉ có khoảng 35 triệu dân, hay là Madagascar bờ biển Nga cũng khoảng 30 triệu dân, Venezuela 30 triệu dân, Úc và Triều Tiên thậm chí còn chưa đến 30 triệu dân. Thế mới thấy sự chênh lệch dân số giữa Việt Nam và Thái Lan là có thể nhìn thấy một cách rõ ràng. Và khi tổng GDP ngang nhau hoặc nhỉnh hơn một chút thì việc chia cho nhiều người hơn sẽ khiến phần mỗi người nhận được nhỏ hơn. Con số ước tính cho thấy thu nhập bình quân đầu người Việt Nam tùy theo cách tính sẽ rơi vào khoảng từ 4.500 đến 5.000 đô la Mỹ mỗi người một năm. Bạn thử nhân ra xem con số này chia theo tiền Việt sẽ là bao nhiêu. Trong khi đó ở Thái Lan ở mức khoảng 7.000 cho đến 7.500 đô la Mỹ một người một năm. Chênh lệch này là không hề nhỏ mà nó lên đến khoảng 1,5 lần. Nói cách khác, nếu tính trung bình thì một người Thái Lan vẫn giàu hơn một người Việt Nam khá rõ ràng. Để dễ hình dung hơn, hãy lấy một ví dụ như thế này. Một gia đình kiếm được 10 triệu một tháng nhưng có 10 người ăn, đó chính là gia đình Việt Nam. Còn Thái Lan cũng kiếm được khoảng 10 triệu một tháng nhưng mà chỉ có 7 người. Tổng thu nhập thì vẫn như nhau nhưng mức sống của mỗi người chắc chắn là sẽ khác nhau. Nếu bỏ qua số liệu và đi trải nghiệm thực tế, bạn sẽ thấy một sự khác biệt tương đối rõ. Ở Thái Lan, đặc biệt là Bangkok, chúng ta thấy hệ thống giao thông công cộng phát triển hơn, những trung tâm thương mại cũng đồng bộ hơn, dịch vụ du lịch chuyên nghiệp và ổn định từ nhiều năm. Tầng lớp trung lưu của họ đông hơn và đã hình thành từ lâu, tạo ra một nền tảng tiêu dùng khá vững chãi. Trong khi đó Việt Nam đang phát triển nhanh nhưng vẫn mang tính là đang hoàn thiện, đang phát triển. Những thành phố như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh có tốc độ thay đổi rất nhanh, mỗi năm lại mỗi khác, nhưng sự đồng bộ vẫn chưa cao. Có những nơi rất hiện đại nhưng cũng có những nơi còn lạc hậu, tạo ra một sự chênh lệch khá rõ ràng. Ví dụ đơn giản là hệ thống metro. Bangkok đã vận hành nhiều tuyến từ lâu, trở thành một phần quen thuộc của đời sống. Còn ở Việt Nam, metro mới chỉ bắt đầu, vẫn đang trong quá trình mở rộng. Điều này phản ánh một thực tế, Thái Lan đã tích lũy phát triển trong nhiều thập kỷ, còn Việt Nam đang bước vào giai đoạn tăng tốc. Cũng cần phải hiểu rằng câu chuyện không phải là Việt Nam không phát triển mà là Việt Nam phát triển sau nên bây giờ mới ở giai đoạn tăng tốc và bây giờ mới đang đuổi theo Thái Lan. Chúng ta có một giai đoạn chiến tranh dài. Sau chiến tranh, Việt Nam từng bắt đầu ở mức rất thấp, gần như phải xây lại từ đầu. Trong khi đó Thái Lan đã công nghiệp hóa từ những năm 1980, đi trước Việt Nam khoảng 15 cho đến 20 năm. Nếu nhìn lại khoảng 30 năm trước thì sự chênh lệch giữa Việt Nam và Thái Lan là cực kỳ lớn. Đầu những năm 1990, GDP của Thái Lan đã ở mức khoảng 80 đến 100 tỷ đô, trong khi Việt Nam chỉ loanh quanh dưới 10 tỷ đô, tức là nhỏ hơn cả chục lần.
Thu nhập bình quân đầu người khi đó cũng phản ánh rất rõ điều này. Người Thái Lan đã đạt được khoảng 1.500 đến 2.000 đô một người một năm, còn Việt Nam chỉ khoảng 100 đến 200 đô. Nói cách khác, vào thời điểm đó, khoảng cách còn lớn hơn rất nhiều so với khoảng cách giữa Việt Nam và bất kỳ một quốc gia kém phát triển nào, nghèo đói nào nhất ở trong khu vực Đông Nam Á. Đó là hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Ngoài ra, mô hình tăng trưởng thì cũng khác. Việt Nam dựa nhiều vào sản xuất, xuất khẩu và thu hút đầu tư nước ngoài. Những tập đoàn lớn đóng vai trò rất quan trọng, nhưng phần giá trị cao nhất trong chuỗi sản xuất đó đôi khi vẫn nằm ở nước ngoài chứ không phải nằm ở chúng ta. Trong khi đó, Thái Lan có nền công nghiệp lâu đời hơn, đặc biệt là ô tô và du lịch. Dù gần đây thì họ đã chững lại khá nhiều, nhưng họ cũng đã kịp xây dựng được một hệ sinh thái nội địa bền vững với giá trị tăng cao trong nhiều ngày. Một yếu tố quan trọng nữa đó là năng suất lao động. Đây là thứ quyết định đến thu nhập. Người Việt Nam mình thì hay tự tin mình là những người chăm chỉ, những người cần cù, những người chịu khó. Nhưng mà thực ra không hẳn là như vậy đâu. Bởi vì có những con số đo được rồi. Theo nhiều ước tính, năng suất lao động của Việt Nam vẫn thấp hơn Thái Lan khoảng 30 đến 40%. Nghĩa là cùng một giờ làm việc, người Thái Lan tạo ra nhiều giá trị hơn. Và cuối cùng, giá trị đó sẽ được quy đổi thành thu nhập. Như vậy, thì Việt Nam giống như một nền kinh tế trẻ, năng động, tăng tốc nhanh, dân số trẻ, lực lượng lao động dồi dào, khả năng thích nghi cao, tốc độ tăng trưởng thường xuyên ở mức 6 đến 8%, thậm chí hướng tới 10% trong tương lai. Trong khi đó, Thái Lan là một nền kinh tế trưởng thành hơn, tăng trưởng chậm lại, chỉ khoảng 2% mỗi năm, nhưng có nền tảng khá vững. Họ không bùng nổ được nữa, nhưng lại có mức sống đã được tích lũy từ trước. Câu chuyện này giống như hai chiếc xe, một chiếc đang tăng tốc rất nhanh từ phía sau, một chiếc chạy chậm hơn nhưng đã đi từ trước rất lâu. Nói đến câu chuyện rùa và thỏ thì có vẻ là hơi quá, nhưng tại một thời điểm nào đó, chiếc xe phía sau sẽ bắt kịp, song để vượt xa và tạo khoảng cách thì cần thêm thời gian. Thái Lan phải thừa nhận một điều là bây giờ họ tăng trưởng chậm rồi, dân số của họ thì già, tiêu dùng thì yếu hơn, phụ thuộc du lịch và chịu tác động từ biến động toàn cầu như giá năng lượng hay xung đột chính trị. Trong khi đó, Việt Nam vẫn duy trì tốc độ tăng trưởng cao hơn đáng kể. Và nếu giữ được cái đà này trong 5 đến 10 năm, khoảng cách về tổng quy mô kinh tế sẽ ngày càng rõ rệt. Và khi tổng quy mô tăng đủ lớn, thu nhập bình quân đầu người cũng sẽ dần được kéo theo. Nói cách khác, Việt Nam đang bứt tốc trong khi đối thủ lại đang giảm ga. Vậy đến khi nào thì người Việt có thể giàu ngang một người Thái Lan hay thậm chí là giàu hơn một người Thái Lan? Đây là câu hỏi mà rất nhiều người quan tâm. Nếu mọi thứ diễn ra thuận lợi, Việt Nam có thể thu hẹp khoảng cách thu nhập với Thái Lan trong những năm tới. Và vào khoảng thập niên những năm 2030, 2040, hai bên có thể tiệm cận nhau về mức sống. Thu nhập bình quân của một người Thái và một người Việt khi đó sẽ ngang nhau. Tuy nhiên, điều này không tự động xảy ra. Nó phụ thuộc rất nhiều vào các yếu tố khác. Ví dụ, người lao động phải có năng suất tốt hơn, giáo dục phải tốt hơn, công nghệ phải phát triển hơn và chuyển dịch lên các ngành có giá trị cao hơn, đặc biệt là xây dựng một tầng lớp trung lưu đủ mạnh. Nếu chỉ dựa vào lao động giá rẻ thì sẽ có trần, và chạm trần rồi thì không vượt được. Muốn vượt hẳn, Việt Nam phải chuyển sang giai đoạn tăng trưởng chất lượng, nơi mỗi người làm ra nhiều giá trị hơn, chứ không chỉ là làm nhiều hơn và làm chăm hơn. Thế nên con số là những con số, còn người dân sẽ cảm nhận mức sống đôi khi rất khác. Một điều rất thực tế là người dân thì không sống bằng những con số, không sống bằng GDP mà sống bằng thu nhập hàng tháng. Khi kinh tế tăng trưởng, không phải ai cũng cảm nhận được ngay lập tức. Có những ngành hưởng lợi trước, có những ngành hưởng lợi sau. Vì vậy, dù GDP Việt Nam tăng mạnh, nhưng cảm giác giàu lên của người dân thường là sẽ cảm nhận chậm hơn một chút so với số liệu. Nó cần thời gian để lan tỏa qua việc làm, qua tiền lương, qua giá cả và qua chất lượng dịch vụ. Nhưng nếu nhìn dài hạn, xu hướng là rất rõ. Đời sống của người Việt Nam đang cải thiện từng năm, từ nhà cửa, xe cộ cho đến mức chi tiêu cho việc học hành, du lịch, vui chơi, giải trí. Tất cả đều đang tăng lên. Chỉ là khoảng cách với những nước đi trước như Thái Lan vẫn chưa được san lấp hoàn toàn trong một sớm một chiều. Câu chuyện về việc Việt Nam vượt Thái Lan về quy mô kinh tế là một cột mốc rất đáng chú ý. Nó cho thấy tốc độ phát triển của Việt Nam trong hơn một thập kỷ qua là cực kỳ ấn tượng. Nhưng đây mới chỉ là một bước khởi đầu của hành trình dài. Việt Nam hiện giống như một quốc gia sở hữu một chiếc nồi cơm rất to nhưng số người ăn cũng rất đông. Thái Lan thì nồi cũng to gần bằng nhưng mỗi người lại được ăn nhiều hơn bởi vì gia đình của họ ít người hơn. Muốn thay đổi điều đó, Việt Nam cần không chỉ làm cho nồi cơm to hơn mà phải làm sao để mỗi phần chia ra ngày càng nhiều hơn, mỗi bát cơm lớn hơn. Và nếu giữ được đà hiện tại, không phải là chúng ta không có cơ hội, nhưng đó sẽ không phải là câu chuyện của 1-2 năm mà là câu chuyện của cả một thế hệ, đôi khi là thế hệ của con cháu chúng ta. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.